Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi Hàn Lập ra tay xử lý đám người Quỷ Linh Môn, rất nhanh tin tức lại đến tai Toái Hồn Sư Tổ, bởi vì trong đám người xấu số kia có thuộc hạ thân tín của Vương Thiền, cho nên lão ta cũng liền cho người đưa tin đến. Ngay khi biết được Vu Hồng đã thiệt mạng qua truyền âm của Toái Hồn Sư Tổ rằng có kẻ đến phân đàn Tư Quốc gây rối, Vương Thiền đã lập tức ra lệnh cho thuộc hạ phải tìm bằng được hung thủ và khiến hắn một đi không trở lại. Cũng trong lúc này, tại Ngũ Lý Câu, Hàn Lập đã có mặt ở Hàn gia Từ Đường. Nhìn thấy bài vị của người thân đã khuất, hắn vô cùng xúc động. Người xưa có câu, đại đạo vô tình. Nhưng suy cho cùng, đây cũng chỉ là một cách tự lừa dối bản thân mà thôi. Dù hiện tại, Hàn Lập đã trở thành thần tiên, hắn cũng không thể đoạn tuyệt tình cảm. Chẳng qua, những tình cảm này chỉ được che giấu sâu kín trong lòng mà thôi. Nghĩ đến đây, Hàn Lập chậm rãi tiến đến trước linh vị của cha mẹ và tiểu muội, rồi dừng lại và lặng lẽ ngắm nhìn. Trong đầu hắn, những hình ảnh ấm áp về người xưa cứ liên tục hiện về. Thế nhưng, đang lúc cảm xúc dâng trào thì cánh cửa từ đường bỗng nhiên bị đẩy ra. Ngay sau đó, một nho sinh trung niên và một đại hán râu quai nón tiến vào bên trong. Hai người này chính là Hàn Thiên Khiếu và Lệ Phong, hậu nhân đời thứ N của Hàn Lập và Lệ Phi Vũ. Vừa mở cửa bước vào thấy có người bên trong, Lệ Phong lập tức lao đến tấn công Hàn Lập. Quả không hổ danh là con cháu của Lệ Phi Vũ, vừa gặp đã đòi hơn thua với Hàn Thiên Tôn rồi. Thế nhưng rất nhanh, mặt Lệ Phong đã liền biến sắc, thanh quang chợt lóe, thanh niên này liền bị Hàn Lập đánh bay ngược về sau. Cách đó không xa, Hàn Thiên Khiếu cũng rất ra sáng hậu nhân của Hàn Thiên Tôn, vừa thấy có mùi không ổn, thanh niên này liền bất giác lùi lại một bước rồi nghi vấn hỏi: "Lệ huynh, người không sao chứ? Có bị thương không?" Lệ đại hán sau khi tự dò xét bản thân một hồi, thấy không có gì tổn hại thì thấp giọng đáp: "Không có việc gì, ta không bị thương." Thân thủ của đối phương thâm sâu khó lường, nhưng xem ra không có ác ý. Nghe vậy, Hàn Thiên Khiếu mới an tâm mà quay qua phía Hàn Lập, rồi khách khí nói: "Tại hạ là công bộ thị lang đương triều, chủ nhân của Hàn gia, không biết tráng sĩ đến đây có chuyện gì cần đến Hàn mỗ hay không?" Nghe đối phương giới thiệu là chủ nhân của Hàn gia, Hàn Lập liền chậm rãi quay đầu lại. Khoảnh khắc hai người nhìn thấy dung nhan của Hàn Lập, liền không tự chủ được mà lắp bắp nói: "Ngươi, không thể nào." Hàn Lập khẽ nhíu mày, hắn đưa mắt nhìn cả hai rồi nghi vấn hỏi: "Các ngươi nhận ra ta?" Hàn Thiên Khiếu vẫn chưa hết thất kinh, thanh âm vang lên nói: "Các hạ còn hỏi sao? Ngươi đã nhìn qua bức họa của Tứ Thúc Tổ để dịch dung giả dạng thì vì sao không dám thừa nhận?" Hàn Lập nghe ba từ Tứ Thúc Tổ thì khóe miệng bất giác mỉm cười. Năm đó khi còn ở nhà, hắn đứng hàng thứ tư, vậy nói đến Tứ Thúc Tổ thì chỉ có thể là hắn chứ còn ai nữa. Hắn chỉ không rõ một chuyện là từ lúc hắn trưởng thành thì đâu còn ai nhìn thấy được hắn, vậy làm sao mấy kẻ hậu nhân của Hàn gia lại biết đến hắn? Nghĩ đến đây, Hàn Lập mỉm cười rồi bình thản lên tiếng: "Ồ, ta có khi nào nói là Tứ Thúc Tổ của các ngươi? Chẳng lẽ dung mạo của ta trời sinh như thế thì không được sao?" Hàn Thiên Khiếu suy tư một lát rồi quả quyết nói: "Thế ra người có thể giống nhau đó là chuyện bình thường, nhưng dung mạo lại quá giống với tổ tiên, hơn nữa lại còn ở trong từ đường của Hàn gia thì có lẽ chỉ có các hạ mà thôi." Hàn Lập thần sắc trấn định, buột miệng khen: "Ứng đối không tệ, không hổ là đã làm quan trong triều. Hàn gia hôm nay hưng thịnh chính là nhờ công của các ngươi." Hàn Thiên Khiếu nghe vậy, hàn quang trong mắt chợt lóe lên, có chút tức giận nói: "Như thế nào, các hạ thực sự là giả mạo tổ tiên của ta?" Hàn Lập xoay ánh mắt nhìn tới đại hán râu quai nón, hắn nheo hai mắt lại, dường như cảm thấy có vài phần quen thuộc, hắn cười lớn, thanh âm bình thản vang lên: "Giả mạo, ta chính là ta, thì sao lại đi giả mạo? Giờ các ngươi phải nói cho ta biết, vì sao các ngươi biết được dung mạo của ta? Nên nhớ rõ, ta đã rời nhà đi lúc còn rất nhỏ, người trong nhà làm sao biết được tướng mạo của ta? Chẳng lẽ người của Thất Huyền môn cho các ngươi biết?" "Ồ, người họ Lệ, vậy Lệ Phi Vũ năm xưa là gì của ngươi?" Lệ Phong ngớ người, rồi cũng lộ ra vẻ kinh sợ đáp: Ngươi làm thế nào mà biết được tên gia tổ của ta? Thì ra nhà ngươi ngay cả chuyện của Lệ gia cũng biết rõ ràng." Hàn Lập nghe lời này xong cũng không phủ nhận mà chỉ cười, còn Hàn Thiên Khiếu nghe Hàn Lập nói ra tên của Thất Huyền môn cùng với Lệ Phi Vũ thì trong lòng cả kinh, có chút nghi hoặc hỏi lại: "Các hạ cứ luôn tự nhận mình là thúc tổ, hơn nữa chắc chắn còn biết Hàn thúc tổ rời nhà từ nhỏ, sau đó sống ở đâu thì không ai biết, nhưng việc đã xảy ra nhiều năm như vậy, nói vậy chẳng lẽ các hạ đã ngoài 200 tuổi sao? Hàn mỗ nhìn không ra ngươi làm sao lại lớn tuổi như thế." Trong khi hậu nhân của Hàn Lập còn đang nghi ngờ không thôi thì Lệ Phong đã nhanh nhẩu chắp tay nói: "Xin hỏi, các hạ có phải là như người ta thường nói, chính là người tu tiên không? Nếu hạ như việc này đúng và các hạ là người tu tiên thì lấy thân phận của mình cũng không đụng chạm tới bọn phàm phu tục tử này làm gì? Chẳng biết tiền bối có thể chứng minh được thân phận của chính mình hay không? Dù sao việc này có quan hệ trọng đại, ta và Hàn hiền đệ cũng không bằng lời nói mà lại dễ dàng tin người như vậy được." Sau đó, để chứng minh thân phận của người trước mắt, Hàn Thiên Khiếu liền đưa ra những món đồ dùng ngày xưa của tổ tiên để kiểm tra Hàn Lập. Rất nhanh, Hàn Lập không cần suy nghĩ, cầm từng món đồ lên và kể chi tiết về chúng. Cái cung tên nhỏ này là của nhị ca Hàn chú, còn lại cái cài tóc bằng gỗ này là của gia mẫu. Hàn nhận thân không thể chối cãi, khiến Hàn Thiên Khiếu và Lệ Phong hoàn toàn tin phục. Cả hai quỳ xuống bái lạy, bất hiếu tử tôn bái kiến Tứ Thúc Tổ. Sau khi nhận hậu bối, Hàn Lập cũng thừa nhận mình là người tu tiên, hắn tặng cho Lệ Phong 7-8 bình đan dược, giúp đề cao thực lực cho các đệ tử Lệ gia.
Tiếp đó là món quà dành cho Hàn gia. Hàn Lập lấy ra hơn 1000 con phệ kim trùng từ trong túi, biến chúng thành một thanh phệ linh kiếm rồi dặn dò Hàn Thiên Khiếu rằng thanh kiếm này chỉ có thể sử dụng 3 lần để cứu nguy cho gia tộc. Mỗi lần sử dụng sẽ tiêu diệt tất cả sinh vật trong vòng 10 dặm, kèm theo là một miếng ngọc bội, chỉ những người mang nó mới có thể rút kiếm ra. Nói rồi, Hàn Lập cũng liền phi thân bay đi. Lệ Phong và Hàn Thiên Khiếu nhìn theo bóng lưng Hàn biến mất hồi lâu, vẫn còn ngỡ ngàng và bần thần. Cả hai nhìn nhau, họ biết rằng cuộc gặp gỡ định mệnh này sẽ thay đổi số phận của hai gia tộc. Đến đây thì cũng hết tập 163 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.